Chắc rất nhiều người cũng biết món này rồi, nhưng mà cũng có những người ở khu vực mình ở miền Trung là cũng chưa, Phú Yên là chắc cũng chưa ăn cái món này đâu. Đây là món nem thính, ăn kèm với lá sung. Hôm nay là có lá sung, đinh lăng, thịt. Đây là cái bì cái này, cái bì da heo ạ. Trong này là da heo, ngoài Bắc mình gọi là bì lợn. Thái nhỏ ra, cho ít mắm. Đây là làm theo phong cách của nhà mình ăn đấy nhé, chứ còn không thể nào là giống như chuyên nghiệp của ta làm. Có gì mọi người bỏ qua, cảm thấy là làm được thì ăn thôi. Chứ so bì với hàng thì không so được. Người đều. Thịt mỡ, mình chọn cái loại thịt mông, để cái mỡ của nó thì mình thái nó ra. Cái bì của nó thì vào đây. Thịt chia làm 3 thứ: mỡ, bì, rồi băm nhỏ nó ra. Các bạn có thể chắc không biết, bởi vì ở trong Phú Yên này thì mình muốn tìm một cửa hàng để bán cái món này thì không có đâu. Mua cá, mua mực, mua tôm, mua hải sản thì bước chân ra chợ là có ngay, nhưng mà đi kiếm mấy cái món nem tai, nem thính này thì ở đây thực sự rất là khó, cho nên là mình tự thính mua từ ngoài Hà Nội. Mình làm không ngon. Cái này là thịt mỡ này là băm nó vụn ra. Cho trộn lên cho nó ngấm cái gia vị. Gia vị trên nhà thì còn lấy lá chanh nữa, ớt, lá chanh, ớt mình thái. Người trẻ nhà mình nó không ăn được cay, nhưng thực sự là ăn cay là mới ngon. Tỏi tiếp cũng vậy, bằng đi. Thịt luộc chín tới. Cái này là còn hơi hầm. Xong một tí nữa cho vào thính là nó chín. Thịt sau khi mình thái nhỏ vào, mình lấy cái sống dao mình dần dần cho nó mềm. Cái này là mình làm nem giống kiểu nem nắm ấy.
hồng thế không sao nhé, làm ăn được hết. Cái này kiểu nó phải như thế, món này nó phải làm thì thế. Còn mà luộc chín kỹ quá làm ăn nó không ra cái gì hết. Đi lau nhà đi. Tiếp theo là tỏi, băm, lá chanh, lá nhỏ, cùng lấy bố phở đây. Không lấy cho mẹ cái bao tay. Lá chanh thái nhỏ, tỏi băm nhỏ. Cho một ít mì chính vào cho nó ngọt. Quên ngày mai cái gì chính. Làm quen rồi, thứ hai là ăn quen cái vị nước mắm rồi, biết được khoảng lần nào. Để nó độ xe phóng và nó bô to quá, thì ra đó. Mất đều cho cái mỡ, cái bì, cái thịt nó đều với nhau, lá chanh nó đều với nhau. Né ra đi ấy đi, con đi làm việc của con ấy. Nấu cơm. Lấy không mẹ cái thùng thính ở trên tủ. Thính nhá. Đấy, đây là thính. Thính này thì mua ở hàng người ta làm giò chả. Kia như thế. Cho 3 tiền, 3 muôi thì nói chung nó cũng tùy nhé, bóc mà cảm thấy nó đủ nó ổn. Để đấy thì anh gom. Con buộc kỹ cái đấy là gió nó vào. Móc ra lấy cái dây chun, tư duy lên chứ. Mọi người xem nhớ subscribe kênh, đăng ký và chia sẻ giúp mình nhé, ủng hộ kênh. Còn đảo đều nó lên, nó còn những cái ở chỗ này nó chưa được nữa. Trong đấy thì mình ăn, mình để cái này để vào trong tủ lạnh ấy, để cái bịt cái màng kít vào, để vào đấy độ nửa tiếng thì lúc đấy cái men nó lên, cái tác dụng của cái thính thì ăn cái này nó rất là ngon, thơm. Nói chung là ăn như thế nào thì mọi người cứ làm thử cái này biết, còn nếu mà đã ăn rồi chắc chắn có ít chung là nhiều. Ăn kèm rau kèm lá sung, lá đinh lăng. Đó, có thể cuốn với cả bánh đa, bánh tráng, tùy, để khô á. Trong này bên mình rất là nhiều bánh đa, mình cuốn lắm cả bánh đa, bánh tráng. Được chưa? Cái này mà ăn cay được ấy, có người lớn ăn cay được nó cho thêm nhiều ớt không? Ăn nó tê mồm, nó cay nó mới ngon. Đúng chưa? Cái cơm.
Tiết mục sau khi mình để xong khoảng độ 20 phút thì chúng ta đem cái này ra và ăn thì đấy gồm có lá sung và đinh lăng cuốn. Cho cái ớt này mình ăn nó cay cho ớt này. Cuốn. Đấy. Cái bánh này nó hơi nứt, nó chưa được. Rồi cuốn. Đây là nước mắm. Đợi. Nước mắm này là mình pha nước mắm chua ngọt giống như kiểu mình ăn nem đấy nhá. Đấy, giống như mình ăn nem ấy, giống như mình ăn nem ngoài Bắc ấy, chua ngọt ngọt ấy. Đây là chiều hai đứa bé cho nên là không có một vòng ớt nào đấy. Mời mọi người nhé, mời mọi người ăn thử nhé. Cái này giống ít nước thôi, không dính vào đĩa này khó lắm. Thì đấy em trước đi. Đáng lẽ lúc mẹ nhúng ra là con cuốn. Con cuốn đi, con tự làm đi. Nhiều nước mà là nó dẻo, không hiểu không? Mọi người thử làm đi nhé, làm ăn cho nó vui. Ngon quá. Mẹ đừng có nhúng trước, thằng Bi nó còn chưa ra. Mọi người xem đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều đấy.